Nắng chiều là một bản nhạc, một ca khúc của nhạc sĩ Lê Trọng Nguyễn, được sáng tác năm 1952. Nắng chiều không chỉ nổi tiếng ở Việt Nam mà còn nổi tiếng ở Nhật Bản, Đài Loan và Hồng Kông. Bài hát này cũng được biết với tên là Việt Nam Tình Ca hay là Nam Hải Tình Ca. Đây là một bài hát rất hay.